Qua cơn đại hồng thủy, Hà Nam lại hứng mưa lớn khiến 8.000 người sơ tán. Giám đốc CDC Trung Quốc tuyên bố virus gây Covid-19 đã ẩn nấp nhiều thập kỷ. Đài Loan lộ điểm yếu không quân khi đối phó với Trung Quốc. Cựu Tổng thống Trump tiết lộ điều duy nhất có thể ngăn ông tranh cử năm 2024. Mỹ tìm thấy thi thể nạn nhân bị cá sấu ăn thịt trong siêu bão Ida. Tàu hỏa trật bánh ở Mỹ, hàng chục người thương vong. Khoảnh khắc một phần chốt núi lửa sụp đổ ở Tây Ban Nha. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Mười 15 làng và thị trấn thuộc tỉnh Hà Nam, miền Trung Trung Quốc đã hứng mưa lớn liên tục từ sáng thứ Sáu. Hậu quả khiến gần 8.000 cư dân phải sơ tán, theo Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc hôm qua đưa tin. Mưa lớn còn gây cúp điện cục bộ và làm gián đoạn đường dây liên lạc. Hơn 26.000 người ở 11 làng huyện Nam Chiếu từng mất liên lạc với bên ngoài, nhưng hiện giờ đường dây đã nối lại. Một người chết, một người bị thương và một người mất tích do mưa lũ. Hiện công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang tiếp tục. Trong khi đó, đến thứ Bảy, nhiều khu vực ở tỉnh Hà Nam vẫn tiếp tục mưa lớn, cảnh báo tình trạng thảm họa. Hai quan chức ở thành phố Tế Nguyên, gần thủ phủ Trịnh Châu được cho là đã mất tích trong lúc cứu hộ người dân. Các ô tô trong bãi đỗ ở thành phố Lạc Dương bị nước lũ cuốn trôi. Giới chức chưa thể xác định có người mắc kẹt trong phương tiện hay không. Cơ quan Thủy văn và Tài nguyên nước Hà Nam đã ban hành mức cảnh báo đỏ về lũ lụt vào hôm thứ Sáu. Báo động lượng mưa tăng mạnh khiến nước sông dâng cao, vì vậy người dân ven sông cần sẵn sàng di tản khẩn cấp. Trước đó, đợt mưa lũ ngàn năm có một ở tỉnh Hà Nam vào nửa cuối tháng 7 đã khiến 302 người tử vong, để lại hậu quả kinh tế nặng nề. Quốc vụ viện Trung Quốc đã thành lập lực lượng điều tra thảm kịch này vào ngày 2 tháng 8. Virus gây bệnh Covid-19 rất có thể đã ẩn nấp đâu đó trên thế giới trong khoảng từ 20 đến 50 năm trước. Đó là tuyên bố của ông Cao Phúc, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật CDC Trung Quốc, cho biết trong một diễn đàn ở Bắc Kinh vào hôm thứ Bảy ngày 25 tháng 9. Ông Cao cho rằng, cách đây vài năm chúng ta đã nhận ra virus corona có thể đem tới thử thách to lớn cho nhân loại. Theo người đứng đầu CDC Trung Quốc, đại dịch Covid-19 là một hiện tượng tê giác xám chứ không phải thiên nga đen. Tê giác xám là cách nói ẩn dụ về một mối đe dọa rõ ràng nhưng thường bị phớt lờ, trong khi thiên nga đen cũng đề cập đến sự kiện gây ra hậu quả nghiêm trọng, tác động mạnh mẽ nhưng thường mang tính ngẫu nhiên và bất ngờ hơn. Trong bài phát biểu của mình, ông Cao cho hay virus corona đã được phát hiện từ năm 1965. Vào năm 2004, chủng virus corona được gọi là HCOV, HKU1 đã được tách mẫu ở Đại học Hồng Kông. Tuy nhiên, về sau này, các nhà nghiên cứu phát hiện chủng virus nói trên đã được lưu trữ trong tủ đông ở Brazil từ năm 1965. Truy tìm nguồn gốc là một vấn đề khoa học, mặc dù bệnh do virus corona hiện giờ được gọi là Covid-19, nhưng hóa ra mầm bệnh có thể đã ẩn nấp từ tận 20, 30 hay thậm chí 50 năm trước, ông Cao nói. Mặt khác, vị quan chức y tế cũng ca ngợi chính sách quyết liệt Zero Covid của Trung Quốc. Liệu chính sách không ca nhiễm có tốt hay không? Dĩ nhiên là tốt, bởi vì điều đó tuân theo khoa học và nguyên tắc rằng mạng sống con người là quan trọng nhất. Ông Cao kêu gọi thế giới tăng cường các biện pháp đối phó với nguy cơ dịch bệnh virus corona và chia sẻ vaccine. Nếu thế giới không chia sẻ vaccine thì thế giới sẽ chia nhau virus, ông Cao cảnh báo. Nguồn gốc virus corona đến nay vẫn luôn là chủ đề gây ra tranh cãi mạnh mẽ giữa Bắc Kinh với các nước phương Tây. Trung Quốc cũng đã từ chối cho WHO tiếp tục đến nước này để điều tra giai đoạn 2 về nguồn gốc Covid-19, đồng thời kêu gọi hãy điều tra ở Mỹ. Dù Đài Loan tìm mọi cách để cải thiện năng lực phòng thủ, nhưng giới quan sát nhận định hòn đảo vẫn khó lòng chống lại đội quân hùng mạnh của Trung Quốc. Nếu Bắc Kinh quyết định tấn công thu hồi lãnh thổ này và một sự cố vừa qua dường như là lời cảnh báo cho chính quyền Đài Bắc. Sự việc xảy ra khi Trung Quốc điều tới 24 máy bay quân sự xâm nhập vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, buộc lực lượng không quân của hòn đảo phải cử tiêm kích F-16V để đối phó. Lúc chuẩn bị rời khỏi căn cứ không quân Gia Nghĩa, một phi công nhận ra đèn cảnh báo thiết bị hạ cánh bất chợt bật sáng và phải dừng đột ngột để kiểm tra, khiến chiếc F-16 bị hư hại nhẹ bên ngoài. Theo truyền thông Đài Loan, vấn đề nằm ở chỗ thiết bị hạ cánh bị thu lại do một chốt an toàn đã bị tháo. Bộ Tư lệnh Phòng không nói rằng nguyên nhân là do tổ lái mặt đất bất cẩn.
và khẳng định sẽ tiến hành nhiều biện pháp để tăng cường khả năng chuyên môn nhân sự, không để sự cố tương tự xảy ra. Được biết, Đài Loan đã nâng cấp 141 tiêm kích F-16AB thành biến thể F-16V nhờ bổ sung các hệ thống điện tử mới. Dù kế hoạch sẽ hoàn thành vào năm 2023, nhưng 42 chiếc đầu tiên đã sẵn sàng chiến đấu vào tháng 11. Ngoài ra, Đài Loan còn mua 66 chiếc F-16V mới từ Mỹ, dự kiến sẽ tiếp nhận trong 2 năm nữa. Gần đây, cựu Tổng thống Donald Trump tỏ dấu hiệu ông sẽ tái tranh cử vào năm 2024, tuy nhiên vẫn chưa chính thức công bố chiến dịch chạy đua vào Nhà Trắng lần thứ 3. Hôm thứ Sáu, trên sóng radio, người dẫn chương trình David Brody đã đặt vấn đề để tôi hỏi theo hướng khác nhé, liệu ông có nghĩ đến một lý do nào để ông tranh cử hay không? Ông Trump đáp, chà, tôi đoán đó sẽ là một cuộc điện thoại kém vui từ bác sĩ hay chuyện gì đó tương tự. Theo đó, ông Trump ẩn ý chỉ trừ khi có vấn đề sức khỏe, cựu Tổng thống sẽ tiếp tục chạy đua giành lại ghế chủ nhân Nhà Trắng. Ông Trump hiện 75 tuổi, từng là Tổng thống Mỹ lớn tuổi nhất khi nhậm chức vào năm 2017. Tuy nhiên, kỷ lục đã bị ông Joe Biden, 78 tuổi, đánh bại vào năm ngoái. Ông Trump nói thêm trên đài radio, những chuyện này, chuyện nọ có thể xảy ra, nhưng anh biết không, hiện giờ tôi cảm thấy rất tốt và tôi ghét nhìn thấy những gì đang xảy ra với đất nước chúng ta. Tiếp đó, trong cuộc vận động ở Paris, bang Georgia vào hôm 25 tháng 9, ông Trump chỉ trích chính quyền Tổng thống Biden về vấn đề khủng hoảng nhập cư ở bang Texas. Ông Trump nói, nước Mỹ đã biến thành một trại tị nạn, chủ quyền quốc gia đã bị thiêu đốt. Khi họ xử lý tệ đến mức này, chúng ta sẽ không còn đất nước nào nữa vào năm 2024. Không có thảm kịch nào tồi tệ hơn chuyện đang diễn ra ở biên giới miền Nam hiện nay. Ông Trump phát biểu tiếp, chuyện này sẽ không bao giờ xảy ra nếu tôi còn làm tổng thống. Ông Trump cho rằng người tị nạn sẽ không mạo hiểm nhập cư trái phép đến Mỹ dưới thời lãnh đạo của ông, vì họ hiểu điều đó là không đáng. Giới chức Mexico hôm 24 tháng 9 đã thiết lập trại tị nạn dành cho người di cư Haiti ở thị trấn biên giới Ciudad Cacuna. Đây là nỗ lực chung giữa chính quyền địa phương, Ủy ban Nhân quyền Quốc gia và Viện Di cư Quốc gia Mexico. Quan chức thị trấn cho biết, chúng tôi cung cấp điều kiện mà Ủy ban Nhân quyền Quốc gia đã thiết lập. Tại cơ sở tị nạn này, người di cư có đủ thức ăn dinh dưỡng, có sự bảo vệ dành cho phụ nữ, trẻ em, người yếu thế, có không gian sinh hoạt an toàn và vệ sinh trong lúc chờ đợi xét duyệt đơn tị nạn. Một vài người tị nạn tỏ ra vui mừng với động thái của chính quyền Mexico. Tuy nhiên, một số người từ chối và vẫn sống trong các túp lều tự dựng lên ở công viên gần sông Rio Grande. Hơn 14.000 người Haiti đã dựng lều ở phía bắc dòng sông vào tháng này đều cố gắng nhập cảnh vào Mỹ, nhưng sau đó hàng trăm người đã rút về Mexico khi giới chức Hoa Kỳ bắt đầu tiến hành các chuyến bay trục xuất. Các phần thi thể người vừa được tìm thấy trong dạ dày con cá sấu dài 3,6 mét ở bang Louisiana, Mỹ. Nạn nhân được cho là ông Timothy Satterly, 71 tuổi, đã mất tích giữa thảm họa siêu bão Ida vào hôm 30 tháng 8. Sau khi giải phẫu và làm xét nghiệm ADN, bác sĩ pháp y cho biết ADN trong thi thể có 11 điểm trùng khớp với ADN của con trai nạn nhân. Bác sĩ pháp y Chad Retton cho biết, nếu vì mục đích pháp lý, tiêu chuẩn thường là 16 điểm trùng khớp ADN, nhưng trong trường hợp này, chúng tôi có thể xác nhận nạn nhân mất tích đã bị cá sấu tấn công. Bộ phận pháp y sẽ lấy mẫu tóc và các mẫu phẩm khác để phân tích sâu hơn. Chúng tôi xin bày tỏ sự chia buồn sâu sắc với gia đình của ông Satterly, bác sĩ Retton cho biết. Siêu bão Ida đã gây mất điện khắp miền nam bang Louisiana suốt hàng chục ngày liên tiếp sau khi đổ bộ vào hôm 29 tháng 8. Giới chức cho hay, người vợ đã nghe tiếng đập nước tung tóe và nhìn thấy chồng mình bị cá sấu tấn công. Bà cố gắng đưa ông cụ bị thương nghiêm trọng đến bậc thềm, sau đó bà lấy một chiếc thuyền để đi tìm kiếm giúp đỡ, nhưng khi bà và cảnh sát quay lại nhà thì ông cụ đã không còn nữa. Một sự cố thương tâm ở Mỹ ngày 25 tháng 9, ít nhất 3 người chết và hơn 50 người khác bị thương khi sau một đoàn tàu chở khách của Amtrak bị trật bánh gần Joplin, bang Montana. Theo đài Fox News cho biết, Tập đoàn Vận tải Hành khách Đường sắt Quốc gia Mỹ Amtrak cho biết 7 toa tàu đã trật bánh vào khoảng 16 giờ chiều thứ Bảy theo giờ địa phương. Có khoảng 146 hành khách và 16 thành viên phi hành đoàn trên tàu hỏa. Thông tin về thương vong đã được báo cáo, trích một thông cáo của Amtrak. Các bức ảnh từ hiện trường cho thấy ít nhất một toa tàu đã bị đổ hoàn toàn, nhưng chứng nói rằng họ thấy một tiếng động lớn, sau đó toa xe bắt đầu ngã nghiêng dữ dội từ bên này sang bên kia trước khi trật bánh. Được biết lúc xảy ra sự cố, đoàn tàu đang đi từ Seattle, bang Washington tới Chicago. Amtrak cho biết họ đang làm việc với chính quyền địa phương để đưa những người bị thương đi cấp cứu và sơ tán những hành khách khác. Hiện nhà chức trách đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn. Một binh sĩ Pháp thiệt mạng vào sáng sớm ngày 24 tháng 9 trong cuộc đụng độ với một nhóm phiến quân vũ trang ở Mali. Đến nay, hơn 50 lính Pháp đã tử vong kể từ khi Paris triển khai lực lượng chống bạo lực cực đoan ở miền Bắc Mali vào năm 2013.
Theo thông cáo của Bộ Quốc phòng Pháp, binh sĩ Maxime Laco tử vong là thuộc về một nhóm quân được triển khai ở vùng rừng gần biên giới Mali và Burkina Faso. Nhiệm vụ của nhóm binh lính Pháp đã truy tìm các phần tử cực đoan dựa theo dữ liệu từ máy bay không người lái cung cấp. Sau đó hai bên xảy ra cận chiến, binh sĩ Laco bị tay súng bắn tỉa làm bị thương, không lâu sau đã qua đời, tay súng cũng bị triệt hạ. Lực lượng Pháp vào đầu tháng này cho biết họ đã triệt hạ thủ lĩnh nhóm phiến quân ở Tây Phi liên kết với IS bằng đòn tấn công sử dụng máy bay không người lái ở phía bắc Mali. Video do máy bay không người lái của Viện Địa lý và Khai khoáng Tây Ban Nha ghi lại cho thấy một phần chóp nhọn của núi lửa Cumbre Visa đã sụp đổ vào hôm qua ngày 25 tháng 9. Núi lửa bắt đầu phun trào được đúng một tuần và đang bước vào giai đoạn phát nổ mới. Reuters dẫn lời một quan chức cho hay, việc giám sát núi lửa từ lúc phun trào cho thấy hoạt động địa chất diễn ra mạnh mẽ nhất từ trưa thứ Sáu ngày 24 tháng 9 đến nay. Một dòng chảy dung nham nữa đã phun ra trên sườn núi vào hôm 24 tháng 9. Hiện chưa có ghi nhận người tử vong hay bị thương nặng. Tuy nhiên, 15% vườn chuối trên hòn đảo bị đe dọa, khiến hàng ngàn người có nguy cơ mất việc làm. Từ hôm 25 tháng 9, sân bay trên đảo La Palma đã đóng cửa do tàn tro tích tụ quá dày đặc. Sau đó, hàng trăm người đã tập trung về bến phà để di chuyển rời khỏi hòn đảo. Du khách Carlos Garcia cho biết, tôi đang lên đường trở về Barcelona bởi vì không thể đặt chuyến bay nên chúng tôi đã đi chuyển bằng phà để về đảo Tenerife, sau đó đến phi trường bay về Barcelona. Trong khi đó, tại cảng Tazacorte, không gian vô cùng tĩnh lặng, các ngư dân mô tả hậu quả nặng nề khiến núi lửa phun trào, khiến họ không thể đánh cá suốt tuần qua. Ông Luis Perez, 49 tuổi, đã mất nhà cửa cho biết rằng, hơn phân nửa người quen của tôi đã mất trắng tài sản, chúng tôi tình cờ gặp nhau trên đường và bắt đầu ôm nhau khóc. Ít nhất 6.000 người đã sơ tán từ khi núi lửa phun trào. Ảnh vệ tinh của Copernicus hôm thứ Sáu cho thấy 420 ngôi nhà bị cháy rụi và dòng dung nham còn nuốt chửng 190 hectare đất. Ông Perez cho biết, ngày hôm nay chúng tôi xuất hiện khắp các bản tin, nhưng ngày mai chắc là không. Theo đó, người dân kêu gọi giới chức không bỏ mặc hòn đảo, ngay cả khi thảm họa tạm lắng xuống. Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez vào tuần trước đã đến thị sát vùng thảm họa và cam kết với người dân chính phủ sẽ duy trì viện trợ cho đến khi nào đảo La Palma hoàn tất xây dựng lại. Hàng trăm ngư dân trên 60 con tàu đã đốt pháo sáng tổ chức biểu tình vào hôm 24 tháng 9 ở các cảng miền Bắc nước Pháp sau khi giới chức lên kế hoạch xây dựng nhiều trang trại gió ở Normandy. Ngư dân cho rằng tua bin gió có thể khiến các đàn cá bị hủy hoại hoặc di chuyển sang nơi khác vì tiếng ồn. Dự án có thể khiến ngư dân địa phương bị giới hạn khu vực đánh bắt hoặc thậm chí mất đi sinh kế. Một người biểu tình cho biết họ đã tạo ra quá nhiều rào cản cho ngành đánh bắt thủ công. Chúng tôi thật sự tin rằng chính phủ Pháp không còn muốn hỗ trợ người dân nữa. Đám đông người dân cho rằng dự án điện gió có thể đe dọa cơ hội việc làm ở khu vực, thêm vào gánh nặng do Brexit và tranh chấp quyền đánh bắt với nước Anh ở ngoài khơi Jersey. Chính phủ lại bảo vệ dự án điện gió, nói rằng chúng tạo ra nguồn năng lượng sạch và cung cấp thêm việc làm. Pháp dự kiến vận hành các trang trại gió từ năm 2027. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng được phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.